đẹp trai quá. Đó chẳng phải là nhị thiếu gia sao? Anh ta đang làm gì vậy? Tống Vũ Hành, đại ca Tống Thần. Hôm nay anh ta có chuẩn bị mà đến. Rốt cuộc là muốn làm gì? Tiểu An, xin lỗi, có thể nể mặt tôi, cho phép tôi mời em ăn một bữa cơm để tạ lỗi với em. Đó là vị thiên kim Khương gia, đính hôn với nhị thiếu gia. Chỉ là... Tôi biết rồi. Xin lỗi, tôi còn có việc. Chỉ là ăn một bữa cơm thôi mà, không đại diện cho bất kỳ thái độ nào của em. Tiểu An, nhiều người đang nhìn kìa. Để mặt tôi đi. Tôi không muốn. Được, không ăn cơm cũng được. Vậy thì em hãy nhận số hoa này của tôi. Tôi đã nói là tôi không muốn. Chẳng lẽ em muốn chúng ta cứ đứng đây bị người ta xem như trò cười sao? Nhất định phải nhận sao? Đúng vậy, nếu em không nhận, tôi sẽ không đi. Hình như nhị thiếu gia đang làm khó thiên kim Khương gia. Chỉ cần lên xe của tôi. Ăn cơm xong rồi đi khách sạn. Gạo nấu thành cơm rồi. Đó là chuyện đương nhiên. Tiểu An, còn xem nữa, mau đuổi theo. Theo sát. Đại thiếu gia khi nào lại có cái sở thích này vậy? Chậm 1 giây thì tháng sau mất hiệu suất. Dừng xe, tôi muốn đi vệ sinh. Chia nhau ra tìm. Vâng. Nhà vệ sinh nam. Tiểu An. Tiểu An ơi. Khương An. Làm gì vậy, đồ dê sồm. Tiểu thư, là cô vào nhà vệ sinh nam, lại đẩy tôi vào đây. Bây giờ lại muốn đổi trắng thay đen sao? Quay mặt đi. Mặc nó vào đi. Làm sao trả lại quần áo này cho anh? Không cần đâu, tặng cô đấy. Người này thật kỳ lạ. Thôi bỏ đi. Đến tập đoàn Tống Thị nói rõ mọi chuyện. Tiểu An, sao em lại bỏ đi mà không nói gì? Em có biết anh lo lắng cho em lắm không? Lo lắng cho tôi? Tôi thấy anh lo lắng là quyền tài của Khương gia thôi. Sao em có thể nghĩ như vậy? Anh thật sự biết lỗi rồi. Bó hoa hồng đó em vứt rồi. Anh thật sự biết lỗi rồi. Tiểu An, em cứ đánh anh, mắng anh, em muốn thế nào cũng được, miễn là em tha thứ cho anh. Quỷ như vậy rồi. Tự trọng đàn ông cũng không cần nữa. Người phụ nữ này vẫn không tha thứ, thật là nhẫn tâm. Đúng vậy, chưa từng thấy người phụ nữ nào máu lạnh như vậy dù phạm lỗi gì. Đây chẳng phải là đang thành tâm hối cải sao? Tiểu An, tôi cũng không dám cầu xin em tha thứ cho tôi. Thật là một màn kịch bi ai diễn xuất tài tình. Ép người khác cũng giỏi thật. Nếu đã như vậy thì tôi sẽ chơi cùng anh. Là anh nói đấy nhé. Cho dù tôi không tha thứ cho anh, tôi vẫn có thể trừng phạt anh, đúng không? Tiểu An, chỉ cần em có thể bớt giận, vẫn là trái tim của một tiểu nữ nhân thôi. Quả nhiên không chịu nổi tình huống thế này. Nắm thóp chỉ là chuyện trong nháy mắt.
Là cô, là anh. Mượn dùng một chút. Đứng lại. Cái vợt đó. Anh đứng lại cho tôi. Mở cửa. Cô làm gì? Cảm ơn. Đánh nát anh. Cảm ơn anh. Đúng rồi. Lần sau tôi đền anh. Cây vợt của tôi. Tiểu An, đánh tôi rồi thì cô phải tha thứ cho tôi đấy. Cái áo của anh, tôi đã sắp xếp người đi giặt rồi. Sẽ sớm trả lại cho anh. Không phải chuyện này. Là cái này. Bao nhiêu tiền, tôi đền anh. Chuyện này không liên quan đến tiền. Đây là di vật của mẹ tôi. Không thể dùng tiền để đo lường được. Xin lỗi anh. Tiểu An. Anh lên xe, làm gì vậy? Bớt nói nhảm, lên xe đi. Tiểu An, cô đi đâu rồi? Làm gì đấy? Vậy nên tại sao cô lại trốn anh ta? Khó nói lắm. Hiện tại người này tôi không thể bỏ được. Tôi hiểu được. Tiêu rồi. Cần tôi giúp không? Chuyện này anh không giúp được tôi đâu. Không thử thì sao biết được. Ý gì vậy? Tiểu An. Khương An. Trời ơi, hai người đang làm gì vậy? Làm gì anh không nhìn ra sao? Tiểu An, cô xuống xe, anh lên xe đi. Tôi và bạn trai đang thân mật. Anh vội vàng lên xe làm gì? Tôi là vị hôn phu của cô đấy. Nói bao nhiêu lần rồi, chúng ta không thể nào đến được với nhau. Anh, Tống đại thiếu gia. Thật sự là như vậy sao? Tuyệt đối không thể để Tống Vũ Hành và Khương An ở bên nhau. Nếu hai người này liên hôn thì tôi sẽ không còn cơ hội nào nữa. Tôi phải nhanh chóng nghĩ cách giải quyết chuyện này. Tôi sẽ đem chuyện này nói với cha mẹ. Anh Đường là Tống gia đại thiếu gia, vậy mà lại với em dâu của anh. Còn muốn mặt mũi nữa không? Ghê tởm. Anh là Tống đại thiếu gia, Tống Vũ Hành. Mọi chuyện trở nên rắc rối rồi. Bây giờ cũng chỉ còn cách giả thành thật thôi. Tống đại thiếu gia, mời anh cân nhắc. Chuyện giả thành thật, tôi được lợi ích gì? Tôi biết anh và Tống thần mẹ con họ bất hòa nhiều năm. Nếu có được sự ủng hộ của Khương gia tôi, chắc chắn sẽ như hổ mọc thêm cánh. Đây chính là một cuộc mua bán chắc chắn có lời. Tống đại thiếu gia, một vốn vạn lời. Cô nói như vậy, ta lại có chút hứng thú. Vậy mời anh nghiêm túc suy nghĩ một chút. 3 giờ gặp tại quán cà phê. Cho ta một lý do phải gặp ngươi. Ta đây có thể có thứ ngươi muốn. Ta đáp ứng hợp tác với cô. Dù sao ta chưa từng làm việc lỗ vốn. Vậy thì hợp tác vui vẻ. Thứ ta muốn đâu? Ta xin lỗi ngươi, An tỷ. Là ta quá tịch mịch. Bò lên giường thần ca ca. Ta không đáng sống. Vậy thì ngươi xuống mổ đi. Tiểu An tỷ, ta nói đùa với ngươi thôi. Xem ngươi căng thẳng thế nào.
Dù sao ta với Tống Thần cũng đã hủy hôn ước, mà ngươi cũng đã bị trừng phạt. Tha thứ cho ngươi đó. Thật sao? Nhưng mà ngươi phải đem những chuyện ngươi biết đều nói cho ta biết. Ví dụ như những chuyện ta đã quên. Ngươi thật sự một chút cũng không nhớ sao? Đúng vậy. Nếu không tại sao phải hỏi ngươi? Đừng vội, chúng ta trước tiên uống chút gì đó rồi từ từ trò chuyện. Tiểu An tỷ yên tâm, ta thật lòng muốn nhận lỗi với ngươi. Thật không thể nào thật hơn. Nói đi, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Khương An, mạng ngươi thật lớn. Cái gì? Ta nói, sao ngươi vẫn chưa mất mạng? Vì đứa bé trong bụng ta. Xin An tỷ, mất thêm lần nữa được không? Ngươi nói chuyện tự tin như vậy, chẳng lẽ ngươi đã bỏ thuốc ở đây? Đều là người đã mất qua một lần rồi. An tỷ, sao ngươi lại dữ dằn vậy? Vẫn nên giống như trước kia, thiên chân vô tà. Triệu Đình Đình, ngươi lại dám hại ta lần thứ hai. Giống như đã nói trước, lời anh đã hứa nên thực hiện rồi. Khương An, ta muốn cho ngươi ở nơi ghê tởm nhất, trở thành người đàn bà đáng ghê tởm nhất, cho vô số nam nhân thỏa thích hưởng dụng ngươi. Đại tiểu thư tập đoàn Khương Thị thì đã sao? Ngươi tưởng ngươi chọn thần ca ca, hắn sẽ cảm kích ngươi sao? Ngươi tưởng ngươi đại phát từ bi, nói với ta tha thứ cho ta, ta sẽ cảm kích ngươi sao? Ngươi càng đối xử tốt với chúng ta, càng giống như một cây kim, lúc nào cũng đâm vào trong lòng chúng ta, nhắc nhở chúng ta tất cả mọi thứ xung quanh đây đều là nhờ Khương An ngươi bố thí mà có. Ta càng thêm chán ghét khuôn mặt tinh xảo này của ngươi. Ngươi có thể có được tất cả những thứ này. Nói thật, ta càng thích đêm hôm đó ngươi ở dưới xe khóc lóc cầu xin ta. Thật là xé lòng xé phổi. Tiếc là dù ngươi có cầu xin ta thế nào, cùng với Tống Thần ca ca, ta đều sẽ không bỏ qua cho ngươi. Nhưng mà điều ta hối hận nhất là đêm hôm đó sao lại không mất mạng đi chứ? Sao lại không mất mạng đi chứ? Bây giờ muốn mất mạng kiểu gì? Sao lại không sao chứ? Loại thuốc này ít nhất cũng phải hôn mê 3 ngày. Tại sao? Tại sao ngươi lại không sao chứ? Có chuyện chứ? Sao lại không có chuyện gì được? Thuốc của ngươi vẫn còn chút tác dụng phụ. Ngươi xem, trên khuôn mặt xinh đẹp này chẳng phải nổi một cái mụn sao? Ngươi thật ngại quá. Trước khi ngươi đổi cốc trà đó, ta đã đổi một lần rồi. Chuyện này sao có thể? Thì ra ngươi đã biết từ lâu. Biết cái gì? Biết ngươi với Tống Thần liên kết với nhau để lấy mạng ta sao? Ngươi muốn làm gì? Ngươi nói ta muốn làm gì? An tỷ, tôi cầu xin tỷ tha cho tôi. Tôi không cố ý làm vậy. Tôi chỉ là không còn cách nào khác nên mới. Tôi thề, sau này tôi tuyệt đối sẽ không làm vậy nữa. Mồm mép tép nhảy, mà lòng dạ rắn rết. Nếu ta cho ngươi cơ hội thứ hai, chính là cho ngươi viên đạn thứ hai để bù cho phát súng đầu tiên không xử được ta, phải không? Ngươi nghĩ ta dễ bị lừa như vậy sao? An tỷ, tôi xin tỷ tha cho tôi.
Tôi van xin tỷ. Ta nói, tha cho ngươi. Trước kia ngươi đã từng tha cho ta chưa? Đứng dậy cho ta. Buông tôi ra. Ngươi chẳng lẽ không sợ lúc nửa đêm về khuya sẽ bị báo ứng sao? Tất cả những chuyện này đều là do ngươi lên kế hoạch. Ngươi đừng có đổ oan lên đầu ta. Không phải ngươi hẹn ta uống trà sao? Sao lại biến thành ta lên kế hoạch rồi? Cả nơi âm u này chẳng phải cũng là do ngươi dẫn ta đến sao? Ta còn rất tò mò. Chúng ta đến đây rốt cuộc là muốn chơi trò gì vậy? Giống như đã nói trước đó, 5 người đàn ông lực lưỡng nên thực hiện lời hứa rồi. Mau buông tôi ra, tôi muốn ra ngoài. Còn muốn ra ngoài nữa sao? An tỷ, tỷ hãy nhìn đứa con trong bụng tôi mà nể mặt. Hơn nữa tỷ cũng vừa đánh tôi một trận rồi. Xin tỷ tha cho tôi được không? An tỷ, xảo quyệt như con cáo. Vừa gặp đã bảo ta tha cho ngươi. Ngươi coi lời ta vừa nói như gió thoảng bên tai sao? Ta coi như đã hiểu rồi. Loại người như ngươi miệng toàn là lời nói dối. An tỷ, xin tỷ tha cho tôi được không? Xin tỷ đó, nhanh lên. Nếu không sẽ không kịp nữa. Xin tỷ. Không kịp là sao? Thì ra đây mới là mục đích thực sự mà cô bỏ thuốc tôi. Quả nhiên là lòng dạ rắn rết. Tôi không có, chị An. Cô tin tôi đi. Cô nghe tôi nói, tôi thật sự không có. Cô gái này trông cũng được đấy. Thật khiến người ta thấy mà thương. Dám đánh tôi, dám đánh chủ ý lên tao. Tao thấy mày là ăn gan hùm rồi. Anh em, con nhỏ này cũng khá mạnh đấy. Là một nhân vật tàn nhẫn. Chúng ta không dây vào được. Ai sai các người tới thì các người cứ tìm người đó mà hỏi. Nếu còn dám đánh chủ ý lên tôi không ngại cho 5 người các anh biến mất khỏi thành phố này. Chị Tiểu An, đừng đi, em sai rồi. Chị đừng đi mà. Em không dám nữa, chị ơi. Nỗi đau mà chị phải chịu em sẽ bắt bọn chúng trả giá gấp bội. Tôi thật sự biết lỗi rồi. Đừng bỏ tôi lại một mình ở đây. Chị Tiểu An, nếu biết trước ngày hôm nay thì đã chẳng làm như vậy. Tất cả những điều này là do cô tự làm tự chịu, không trách được ai. Chị Tiểu An, đừng đi. Chị hãy đưa em đi. Anh nhận nhầm người rồi, không phải tôi. Triệu Đình Đình nói cô ta đã giải quyết xong Khương An. Chỉ cần cô ta bị làm nhục, tôi sẽ thể hiện phong thái của một vị hôn phu. Khương gia này vẫn sẽ là vật trong túi của tôi. Tống nhị thiếu gia, cho hỏi ngài đưa chúng tôi đến xem một bức tranh như thế này là xuất phát từ mục đích gì? Ngài và Triệu tiểu thư có thủ oán gì sao? Nhưng cô ta không phải là tình nhân của ngài sao? Sao ngài lại? Xin lỗi, miễn bình luận. Cút đi. Thật không hiểu nổi. Không phải hắn ta bảo chúng ta đến sao? Đúng vậy. Nhưng mà, cũng được rồi. Có tin nóng cho ngày mai rồi. Con mất rồi. Tôi hỏi cô rốt cuộc là chuyện gì vậy? Không phải cô nói mọi thứ đã chuẩn bị xong rồi sao? Sao lại thế này? Là Khương An. Là Khương An hại con chúng ta. Anh đi lấy mạng cô ta đi. Thần ca ca, đi lấy mạng cô ta đi. Em đang nói nhảm cái gì vậy? Tiểu An sao lại hại em chứ? Buổi đấu quyền Anh sắp ký kết. Hợp đồng 100 tỷ với Khương Thị. Tôi nhất định phải nắm bắt cơ hội này, giành lại Khương An. Như vậy thì Khương Thị vẫn là của tôi. Vậy còn tôi thì sao? Cô đừng gây thêm bất kỳ rắc rối nào cho tôi nữa. Đúng rồi, tôi còn phải dùng chuyện cô bị báo chí đưa tin đòi công với Khương An. Dự án 100 tỷ này nhất định là của ta. Đồ khốn nạn, đồ vô tâm. Tống thần ca ca, em thật sự nhìn lầm anh rồi. Tôi vẫn luôn như vậy. Em quên rồi sao?
Còn nữa, em đã làm nhiều chuyện xấu như vậy, đây cũng là đáng đời em thôi. Thật bẩn thỉu. Thần ca ca, tất cả những gì em làm đều là vì anh. Đây là con ruột của anh. Mất đứa con này, tôi có thể có đứa khác. Tôi có thể tìm người trẻ hơn, đẹp hơn, sinh thêm một đứa nữa. Chỉ cần tôi có tiền, tôi muốn gì cũng có. Tôi thích em khi em còn hữu dụng. Còn em bây giờ, mong em hiểu cho. Nếu không hiểu thì đừng đến tìm tôi nữa. Thần ca ca. Tống Thần, Khương An, hai người các ngươi, ta sẽ không tha cho bất kỳ ai. Ta muốn hai người phải chôn cùng con ta. Tiểu An, cô đã xem tin tức chưa? Để thể hiện lòng trung thành với cô, tôi đã tiết lộ chuyện Triệu Đình Đình bị 5 gã đàn ông thay nhau cưỡng gian cho giới truyền thông. Cô không thể quay đầu lại nhìn tôi một lần sao? Vậy thì đúng là vất vả cho anh rồi. Còn gì nữa không? Không còn gì nữa thì cửa ở đằng kia. Chuyện này chỉ vậy thôi sao? Chứ còn gì nữa? Vậy tôi nên khen cô ta chơi lớn, hay khen anh? Cô ta không phải là đàn bà của anh sao? Sao anh không tham gia? Anh là kẻ đã hại chị tôi, vậy mà lại muốn đứng ngoài cuộc sao? Không có cửa đâu. Không phải vậy. Tiểu An, trước đây cô không phải như vậy. Vậy trước đây tôi như thế nào? Là một đứa ngốc nghếch chẳng hiểu gì, còn ngu ngốc yêu anh? Hay là kẻ yếu đuối không biết phản kháng? Khương An đâu? Bảo nó cút ra đây cho ta. Mọi người xem thử coi. Con gái lớn của tập đoàn các người, Khương An, lòng dạ độc ác, hại con gái tôi, sắp mất nửa cái mạng rồi. Tinh thần cũng không tốt lắm. Bảo nó cút ra đây cho ta. Triệu thị chúng tôi dù sao cũng là một trong 4 tập đoàn lớn nhất Hải Thành. Khương thị thì đã sao? Chúng tôi không sợ. Chuyện này ầm ĩ thế này, cho dù Khương gia có lợi hại đến đâu, e rằng cũng sẽ bị đeo bám. Xét cho cùng, Triệu Đình Đình thật đáng thương. Chứ sao nữa? Nhìn cô ta trên bài báo, bê bết máu me, lại còn là một nữ 5 năm. Dù sao, Triệu gia cũng là người trong giới kinh doanh. Chuyện này vừa xảy ra, bọn họ chắc chắn không ổn. Xuống đây. Con tôi thật đáng thương. Rõ ràng cô cũng có gian phu, cao quý hơn người khác bao nhiêu chứ? Gian phu gì? Chẳng lẽ chuyện này còn có bước ngoặt sao? Trời ơi! Lẽ nào đại tiểu thư nhà chúng ta không phải nạn nhân? Loại người suy đồi đạo đức như thế này, rốt cuộc là làm sao mà quản lý một công ty lớn? 110 sao? Đúng, tôi muốn báo cảnh sát. Cô còn dám báo cảnh sát sao? Cô lấy tư cách gì mà báo cảnh sát? Cô hại con gái tôi thành ra như thế. Cô báo cảnh sát cũng được. Đợi người của cơ quan đến, để mọi người xem cô và tên nam nhân của cô. Nhà họ Triệu các người to gan thật. Bắt nạt người, bắt nạt đến tận bạn gái tôi. Đây là đại thiếu gia nhà Tống. Tôi không nghe nhầm đấy chứ? Bạn gái. Chưa nói đến thực lực của nhà Khương hơn hẳn nhà các người. Chỉ riêng nhà Tống mà tôi đang quản lý, thực lực cũng hơn hẳn các người 10 mấy con phố. Huống hồ là con gái bà hại người trước. Tôi có nên đem chuyện này lôi ra nói cho rõ ràng? Nếu bà vẫn chưa hiểu ý tôi là gì, vẫn còn ở đây làm loạn, tôi không ngại hợp tác với nhà Khương, cho Triệu gia các người biến mất. Kẻ ý mạnh bắt nạt yếu,
Thật không biết xấu hổ. Mai là hội quyền Anh rồi. Cô có dự định gì không? Tôi đã có chuẩn bị rồi. Chị nhất định vẫn còn sống đúng không? Tiểu An, cô đang làm gì vậy? Tiểu An, cô sao vậy? Cô có phải nhớ ra chuyện gì rồi không? Hay là Triệu Đình Đình đã nói gì với cô? Xem cậu sợ kìa. Tôi chỉ là không thích bức ảnh này thôi. Ánh mắt của cậu. Ánh mắt của tôi. Làm sao? Như đang nói lên sự giả dối của cậu. Tôi rốt cuộc là ai? Tiểu thư, chúng tôi đã cứu được tiểu thư. Ở ven đường gần nhà họ Khương, tiểu thư thật sự không nhớ gì sao? Khương gia. Có thể là cơ chế bảo vệ của não bộ đã phát huy tác dụng nên tiểu thư mới quên những ký ức đau buồn này. Cảm ơn mọi người đã chăm sóc tôi bấy lâu nay. Không sao, chữa bệnh cứu người là công việc của chúng tôi. Nhưng mà sau này tiểu thư phải làm sao đây? Nếu tôi đã quen thuộc với nhà họ Khương, vậy tôi sẽ đến đó một chuyến. Được. Vậy tôi sẽ đi làm thủ tục xuất viện cho tiểu thư. Tôi rốt cuộc là ai? Tôi và Khương gia rốt cuộc có quan hệ gì? Khương tổng, ngài đã về rồi. Khương tổng, ý anh là anh quen tôi sao? Khương tổng lại nói đùa rồi. Bảo vệ và người giúp việc trong căn biệt thự này của chúng ta, ai mà không biết ngài chứ? Vậy nếu anh đã quen tôi, anh nói xem, tên đầy đủ của tôi là gì? Cha mẹ tôi là ai? Cô là Khương An, tổng tài tập đoàn Khương Thị, con gái rượu của lão Khương tổng. Cô bị sao vậy? Khương tổng, cô không phải vừa mới vào trong rồi hay sao? Sao lại quay lại lần nữa? Vào trong rồi. Ý anh là sao? Chỉ mới 2 phút trước cô vừa mới bước vào trong, còn hỏi tôi mấy câu kỳ lạ. Câu kỳ lạ? Câu gì? Cô hỏi tôi cô họ tên là gì, cha mẹ tên là gì. Anh chắc chắn vừa rồi là tôi sao? Sao có thể nhìn nhầm được? Chính là cô mà. Chị đã về rồi sao? Anh chắc chắn là tôi đã vào trong rồi chứ? Phải. Khương tổng, hôm nay Khương tổng bị làm sao vậy? Sao kỳ lạ vậy? Chị, là chị đã về rồi sao? Chẳng lẽ là ảo giác? Nhưng mà vừa rồi bảo an rõ ràng nói đã thấy cô ấy. Chẳng lẽ bảo an có vấn đề? Không thể nào. Chị Vương, chị vừa rồi có thấy tôi về đây không? Tiểu thư, cô đang nói gì vậy? Ngoài buổi sáng, đây là lần đầu tôi gặp cô. Có phải tối nay chưa ăn cơm, hạ đường huyết lại tái phát không? Tiểu thư, tôi đi lấy kẹo cho cô. Không cần đâu.
Chị Vương, có lẽ gần đây tôi quá mệt mỏi, tôi ra ngoài đi dạo một chút là được. Tất cả mọi thứ ở đây trông thật quen mắt. Tại sao người phụ nữ đó lại giống tôi như đúc vậy? Vậy rốt cuộc tôi là ai? Ở đây cũng không có chị. Buổi đấu quyền Anh tối nay, đại tiểu thư, cô còn phải chuẩn bị cho tốt. Tôi biết rồi. Họ đều nói tôi là Khương An, nhưng người trên tivi đó lại là ai? Khương An. Cô là Đình Đình. Cô nói cô là Khương An. Cô muốn tôi tin cô thế nào đây? Tôi mơ hồ nhớ được anh trai của cô, Tống Thần. Tôi nhớ ra rồi. Tống Thần là người yêu của tôi. Khi tôi và anh ấy yêu nhau, cô là người đầu tiên biết. Phải. Cô thật sự là Khương An sao? Đình Đình muội muội, trở về là tốt rồi. Nhưng bây giờ là tình huống gì? Tại sao người đó lại giống tôi như đúc vậy? Mất trí nhớ cũng tốt. Thật đúng là ông trời đang mở đường cho tôi. Tiểu An tỷ, bất kể là tai nạn xe hơi trước đây hay là bây giờ bị chiếm đoạt thân phận, đều là do người phụ nữ đó giở trò quỷ. Cô ta còn đuổi tôi ra khỏi công ty. Sao lại như vậy? Vậy Tống Thần ở cùng cô ta, liệu có nguy hiểm không? Tạm thời sẽ không, bởi vì cô ta đã cùng với Tống Thần ca ca hủy hôn rồi. Nhưng về sau thì khó nói lắm. Vậy tôi phải làm sao đây? Đừng vội. Tối nay buổi đấu quyền Anh sẽ được tổ chức tại công ty. Lúc đó giới thượng lưu toàn thành sẽ đến. Tôi sẽ tìm cơ hội đưa cô vào. Cô muốn tôi? Đúng. Tôi muốn cô trước mặt mọi người vạch trần bộ mặt thật của tên lừa đảo đó. Điều này thật sự có thể sao? Tiểu An tỷ, trước đây tôi là bạn thân nhất của tỷ. Tôi còn là muội muội của Thần ca ca. Tỷ chẳng lẽ không tin tôi sao? Được, tôi đi cùng cô. Đây mới đúng là Khương An. Tôi nói gì cô ta cũng tin. Thật dễ sai khiến. Đợi tôi giải quyết xong kẻ giả mạo, rồi sẽ xử lý cô. Đi thôi. Vở kịch lớn tối nay tuyệt đối không thể bỏ lỡ. Tôi xem kẻ giả mạo này sẽ trở nên trắng tay như thế nào. Hôm nay các vị đại biểu đã đến. Buổi đấu quyền Anh lần này do tôi chủ trì về các vấn đề ký kết liên quan. Tôi tin rằng mọi người đều đã biết đơn đặt 100 tỷ của buổi đấu quyền Anh lần này đã thuộc về Khương gia. Mời Khương tổng lên sân khấu. Mọi người, xin hãy cho tôi một phút. Trước khi ký kết đơn đặt hàng 100 tỷ này, tôi muốn tuyên bố một việc. Mọi người đều biết, thời gian trước, Khương gia chúng tôi đã có một số thay đổi. May mắn là có sự giúp đỡ của Tống nhị thiếu gia. Vì vậy tôi quyết định tặng tập đoàn Khương thị cho Tống nhị thiếu gia. Bất ngờ từ trên trời rơi xuống. Nỗ lực bấy lâu nay cuối cùng cũng được nhìn thấy. Kẻ giả mạo này vẫn có chút chỗ đáng khen.
Tâm huyết cả đời của lão Khương tổng. Nói tặng là tặng, lại còn tặng cho người ngoài. Tôi thấy là não tiểu Khương tổng bị lừa đá rồi. Tống nhị thiếu gia, mời lên sân khấu. Tôi tuyên bố, tập đoàn Khương Thị là của Tống thần. Tiểu Khương tổng này đúng là kẻ si tình. Tống nhị thiếu gia này, lần này đúng là lời to rồi. Đơn hàng trăm tỷ là của hắn, ngay cả công ty cũng là của hắn. Kịch hay bắt đầu rồi. Mọi người, tôi còn có vài lời muốn nói. Lời cảm ơn, đợi về rồi hãy nói sau. Hôm nay mọi người đều có mặt, tôi có vài câu hỏi muốn hỏi Khương đại tiểu thư. Vấn đề gì? Khương đại tiểu thư tại sao lại sa thải các cổ đông của công ty? Cô có biết rất nhiều người trong số họ đã cao tuổi, ở độ tuổi này phải đối mặt với việc mất việc. Cô có biết điều đó có nghĩa là gì không? Không trả nổi tiền thuê nhà, không thể sống nổi. Cô có biết có bao nhiêu người vì vậy mà tự kết liễu không? Trời ơi, vậy mà có người tự kết liễu. Tiểu Khương tổng này sao có thể đối xử với cổ đông như vậy? Sau này ai còn làm ăn với cô ta nữa? Đúng vậy. Vậy sao? Sao tôi lại không biết nhỉ? Lưu Phú Quý Lưu tổng còn nhớ chứ? Hắn ta sao? Hắn ta không phải bị anh và Triệu Đình Đình mua chuộc đến công ty gây rối sao? Sao? Anh không trả công cho người ta sao? Tống thiếu gia, cô đang nói bậy bạ gì vậy? Chẳng lẽ cô không có chút liêm sỉ nào hay sao hả? Liên quan gì đến tôi? Cô nói nghe hay đấy. Vậy bây giờ anh là muốn làm tôi mất mặt trước mọi người, khiến tôi không thể xuống đài sao? Tôi chỉ muốn một lời giải thích thôi. Đối với cô khó đến vậy sao? Tiểu An, thái độ của cô bây giờ thật sự khiến tôi không nhận ra nữa. Thái độ gì của tôi? Thái độ của tôi bây giờ cũng là do anh ngoại tình trước. Vậy thái độ của anh bây giờ lại là có ý gì? Ý tôi là gì? Tôi muốn Khương An rời khỏi Khương Thị. Ý gì vậy? Đây chẳng phải là qua cầu rút ván sao? Anh quả nhiên không phụ sự kỳ vọng của tôi đối với anh, Tống nhị thiếu gia. Tôi cũng là bị ép buộc. Mọi người, tôi cũng không còn cách nào khác. Từ khi Khương An từ nước ngoài trở về, cô ta liền thay đổi tính tình. Cô ta không ngừng tiêu hao tài nguyên của Khương Thị. Đối với tôi cũng ngày càng quá đáng. Tôi thừa nhận trước đây tôi có lỗi, nhưng chuyện cô ta đánh tôi ở công ty mọi người đều thấy rồi chứ. Vậy sao lúc trước anh không nói? Anh đạt được tâm nguyện của mình rồi, lại đá tôi một cái. Bởi vì tôi chỉ muốn tránh xa cô. Cô cho tôi tập đoàn Khương Thị cũng chỉ là một sự bồi thường nhỏ nhoi cho tôi thôi. Theo tôi thấy, cô chính là tự kết liễu không thành, bị thần kinh rồi. Một tiểu thư thiên kim sao có thể quản lý công ty được? Theo tôi thấy thì sớm nên nhường chỗ rồi. Thật là một người chính trực, lại quan tâm đến đại cục của người ngoài họ. Được, chúng ta có thể không còn quan hệ gì nữa, nhưng anh đừng hối hận. Cuối cùng cũng đợi được, anh hoàn toàn đoạn tuyệt với chị rồi. Bây giờ vở kịch hay bắt đầu. Mọi người, bây giờ tôi đã tiếp quản tập đoàn Khương Thị. Gọi nơi này là tập đoàn Khương Thị thì không còn thích hợp nữa. Từ nay về sau chính thức đổi tên thành tập đoàn Thịnh Thế. Tống nhị thiếu gia, tôi khuyên anh đừng quá vội vàng. Tập đoàn Thịnh Thế chúng tôi cũng hy vọng được hợp tác nhiều hơn với mọi người. Đợi chúng tôi ký dự án đơn hàng trăm tỷ của hội quyền Anh này, tôi tin rằng tập đoàn Thịnh Thế của tôi nhất định sẽ càng thêm huy hoàng. Sau này Tống Vũ Hành sẽ không còn là đối thủ của tôi nữa.
hay cho một lý luận của thằng ăn cắp. Nhưng chúng ta hãy chờ xem. Được rồi mọi người, chúng ta hãy bắt đầu bản thiết kế của đơn đặt hàng trăm tỷ này. Ông chủ Tống, mời. Tập đoàn tài phiệt Khương Thị đã đổi chủ. Tiểu Khương tổng này, e rằng cũng bất lực xoay chuyển tình thế. Tống nhị thiếu gia này, thật sự là không gái thì thôi, một khi gái là gái vang trời. E rằng sau này, tập đoàn Tống Thị đều là thiên hạ của hắn. Ông chủ Tống, ngài vẫn nên xem kỹ hợp đồng. Đừng vội ký như vậy. Đơn hàng trăm tỷ này là do Hội Quyền Anh và tập đoàn Khương Thị, Khương An tiểu thư ký kết. Cái gì? Sao lại như vậy? Đơn hàng trăm tỷ này không còn nằm trong túi của ngươi nữa. Thật không ngờ, Tiểu Khương tổng này thật sự là chơi một bài Tôn Tử binh pháp hay. Cái này giống như là đưa người ta lên tận thiên đàng, sau đó lại trả về vạch xuất phát vậy. Cái này đâu chỉ là chơi xỏ, giống như một con virus vậy, để lại hậu quả nặng nề. Khương An, cô chơi xấu. Đây không phải là theo ý của anh sao? Bây giờ thì liên quan gì đến tôi? Đơn hàng trăm tỷ này không phải là con số nhỏ. Các người làm như vậy, chẳng lẽ không sợ người khác vạch trần sao? Hợp đồng trắng đen rõ ràng, viết rất rõ ràng. Làm gì có chuyện giở trò, anh. Tiểu An, coi như tôi cầu xin cô. Cô không thể để tôi từ thiên đường rơi thẳng xuống địa ngục chứ. Tống nhị thiếu gia thật sự là có thể co có thể duỗi. Nhưng mà bây giờ anh như vậy chẳng phải là tự rước nhục sao? Được lắm Khương An, cô đừng tưởng tôi không biết ý đồ của cô. Hai người ngay từ đầu đã lên kế hoạch, đào sẵn hố chờ tôi nhảy vào đúng không? Tôi biết rồi. Chẳng lẽ hai người có gian tình với nhau sao? Nếu chuyện này được chứng minh là thật, chỉ cần dựa vào sự công chính của hội trưởng Hội Quyền Anh, đôi uyên ương khổ mạnh này e rằng sẽ bị đuổi khỏi Hải Thành. Nhưng mà hội trưởng của chúng ta luôn sống ẩn giật. Dung mạo thật của bà ấy rất nhiều người chưa từng thấy. Tôi và Lâm chủ trì tuyệt đối không phải loại quan hệ mà anh nói. Cho dù hai người là như vậy, cũng sẽ không thừa nhận. Cẩu nam nữ, tôi khinh. Nghi ngờ ai không được, lại nghi ngờ đến bạn gái của anh trai mình. Nhị đệ, đầu óc kỳ lạ thật. Không phải ai cũng giống như cậu, thích tư thông với người khác. Đại ca, anh ngàn vạn lần đừng để người phụ nữ này mê hoặc. Nếu hai người họ trong sạch, vậy chúng ta có thể mời hội trưởng Hội Quyền Anh ra để chứng minh sự trong sạch của hai người họ. Anh chắc chứ? Đã nói như vậy rồi. Hội trưởng, mời ngồi. Cái gì? Cô ta là hội trưởng? Trời đất quỷ thần ơi, chuyện này là sao? Vở kịch này xem ra đủ diễn viên rồi. Vở kịch hay sắp bắt đầu rồi. Anh nói cô ta là hội trưởng? Anh đùa tôi đấy sao? Trông chúng tôi có giống đang đùa không? Không thể nào. Sao cô lại có thể là hội trưởng được? Khương An, đừng diễn nữa, cô mau xuống đi. Hàng năm đều là tôi đại diện Hội Quyền Anh đến Hải Thành, phụ trách hợp đồng trăm tỷ này. Tin rằng với thân phận của tôi, mọi người đều biết mà, phải không? Vì thân phận của tôi là thật, vậy thì thân phận hội trưởng của cô ta cũng không thể giả được. Còn anh Tống nhị thiếu gia, vô cớ đụng độ hội trưởng, thật là uy phong quá nhỉ. Hội trưởng, hợp đồng lần này có cần đấu thầu lại không?
Dĩ nhiên. Ngoại trừ Tống nhị thiếu gia, tập đoàn Thịnh Thế gia, tất cả mọi người ở đây đều có thể cạnh tranh. Khương tổng nhỏ này thật sự là thâm tàng bất lộ. Mọi việc đều làm đâu ra đấy. Quả không hổ là thiên kim số 1 Hải Thành. Ai nói nữ nhi kém cạnh nam nhi chứ. Tôi thấy Khương tổng nhỏ này một mình có thể địch nổi thiên quân vạn mã. Bao nhiêu năm sớm tối bên nhau, tại sao tôi chưa bao giờ biết Khương An lại có thân phận này chứ? Không ngờ tới đúng không? Tôi Khương Lai là hội trưởng hội quyền Anh. Tập đoàn Khương Thị lớn như vậy, cuối cùng chẳng phải vẫn là của tôi sao? Là tập đoàn tài chính lớn nhất Hải Thành, có biết bao nhiêu công ty sẵn lòng hợp tác với tôi. Tống Thần, một kẻ phế vật như anh, tôi thật không hiểu. Trước đây tại sao tôi lại đính hôn với anh? Thật là nỗi nhục cả đời. Anh xem lại cho kỹ đi, hợp đồng anh ký rốt cuộc viết cái gì? Công ty của anh, cũng chính là tập đoàn Khương Thị trước đây, đã sớm bị tôi sáp nhập vào hội quyền Anh rồi. Đầu tư trăm tỷ vốn, nhưng lại không có đơn hàng trăm tỷ. Điều này có nghĩa là Thịnh Thế của anh phá sản rồi. Công ty của anh bây giờ chẳng qua chỉ là một đống nợ 300 tỷ mà thôi. Hiểu chưa? Cuối cùng thì tất cả những gì tôi bỏ ra đều đổ sông đổ biển. Khương An, anh còn gì muốn nói không? Tất cả những chuyện này đều do cô sắp đặt đúng không? Cô muốn dụ tôi vào chồng, đẩy tôi vào đường cùng. Phải. Sự giả dối và tham lam của anh khiến tôi thấy ghê tởm muốn nói. Cô không phải Tiểu An. Cô căn bản không phải Tiểu An. Tiểu An không thể làm vậy. Cô ấy không thể máu lạnh như vậy. Cô ấy cũng không thể đẩy tôi vào đường cùng. Bởi vì cô ấy yêu tôi. Vậy thì anh hãy nhìn lại mình xem đã làm những gì. Thì ra anh cũng biết. Phải. Khương An, cô ấy yêu anh. Nhớ ra rồi. Tôi nhớ ra tất cả rồi. Đêm hôm đó chính là ngươi và muội muội tốt của ngươi. Lúc ta đang chạy bộ đêm đã lái xe tông vào ta và cán qua cán lại nhiều lần. Ta có nên cảm tạ ngươi không? Vì đã không mua bảo hiểm nhân thọ cách xù cho ta. Làm kẻ thụ hưởng chẳng phải sẽ có lợi cho đôi mèo mà gà đồng các ngươi sao? Ta từ địa ngục trở về chính là để đòi mạng hai người. Ngươi muốn tuyệt tự sao? Ngươi thật không ra gì. Ta sẽ cho ngươi nếm mùi sống không yên ổn. Tiểu An, em có phải đã nghe con đàn bà thối Triệu Đình Đình đó nói gì phải không? Nó chỉ là ghen tị với chúng ta thôi. Nó không thể chịu được hai chúng ta tốt đẹp được. Em ngàn vạn lần đừng tin lời nó nói. Loại người như ngươi thật sự quá đáng sợ. Đàn bà yêu ngươi đều bị ngươi lợi dụng, đều bị ngươi xem như bàn đạp, sau đó lại đá văng đi. Ngươi chỉ có cái mã ngoài đẹp đẽ, nhưng làm toàn chuyện thất đức. Không phải đâu Tiểu An. Anh yêu em mà. Sao anh có thể làm hại em được? Tiểu An, đừng giả bộ đáng thương nữa. Cùng với cái công ty phá sản của ngươi, hãy về Tống gia ăn bám đi. Còn nữa, ta sẽ giao đơn hàng trăm tỷ vào tay người anh trai mà ngươi hận nhất. Nếu ngươi không muốn bị chủ nợ loạn đao phanh thây thì hãy cầu xin hắn đi. Anh ơi, anh cứu em với. Anh bây giờ là bá chủ Hải Thành rồi. Anh có vốn từ đơn hàng trăm tỷ. Anh cứu em với. Em cầu xin anh, cứu em với.
Cậu và Tần Tuyệt Vân rời khỏi Tống gia. Nếu cậu đồng ý, tôi sẽ giúp cậu. Thật là xoay chuyển rồi lại xoay chuyển. Thật sự là 397 nổi. Giống như đường núi 18 khúc quanh. Tới mức ta sắp lú lẫn rồi. Lượng thông tin này hơi bị nhiều. Rốt cuộc có ẩn tình gì đây? Lưu tổng trợ lý, đây chính là cách đãi khách của các người sao? Bỏ mặc trưởng bối của mình. Ở công ty không hỏi han gì cả. Bà chỉ là vợ kế của cha tôi thôi. Có tư cách gì mà tự xưng là trưởng bối trước mặt tôi? Tống tổng thật là bận rộn. Gặp anh một lần còn khó hơn lên trời. Tần phu nhân, nếu bà không có việc chính đáng nào khác, tiễn khách. Tống Vũ Hành, ngươi hãy tôn trọng ta một chút. Bà bày mưu tính kế khiến cha tôi ruồng bỏ người vợ Tào Khang, rồi lại không biết xấu hổ mà gả cho ông ấy. Bây giờ lại đến tính kế tài sản của ông ấy. Loại người không biết xấu hổ như bà còn muốn được tôn trọng sao? Tống Vũ Hành, bà sẽ phải trả giá cho những việc làm của bà hôm nay. Tống Vũ Hành, ta đến đây để nói cho ngươi biết, tương lai của Tống gia chỉ có thể rơi vào tay bọn ta. Ta rất mong chờ. Trong này lại có nguồn gốc sâu xa như vậy. Thật không ngờ, người đàn bà này lại có tâm địa rắn rết như vậy. Ân oán hào môn thật đáng sợ. Người đã suy nghĩ kỹ chưa? Chuyện này, chuyện này tất cả đều là do mẹ hồ đồ thôi. Ca, ngươi không cần nói với ta những lời vô ích này. Chỉ cần nói cho ta biết đồng ý hay không đồng ý. Đồng ý. Ta đồng ý với ca. Ta nhất định sẽ đồng ý với ca. Ca, ta yêu Tiểu An biết nhường nào. Trước đây ta đã hứa với nàng, chúng ta sẽ cùng nhau bạc đầu giai lão. Sao ta có thể lấy mạng nàng được? Nghĩ lại lúc trước đám cưới thế kỷ của hai người họ ở Hải Thành, ai cũng biết hai người này rõ ràng rất yêu nhau. Tiểu Khương tổng có tiền có sắc phóc, người đàn ông nào lại nghĩ quẩn mà đi lấy mạng vị hôn thê của mình chứ? Tiểu Khương tổng có phải đã nhầm lẫn rồi không? Vậy chỉ có thể nói là hắn ta che giấu rất kỹ. Mọi người đều không dám tin, cũng không muốn tin. Phải, lấy mạng vị hôn thê của mình. Thật kinh khủng, thật tàn nhẫn. Cho dù là người bình thường cũng hoàn toàn không làm được. Nhưng Tống Thần hắn lại chính là một tên ác ma hại người không chớp mắt. Các vị, mọi người đừng tin lời cô ta nói. Tôi là nạn nhân. Tôi chính là Khương An. Không tin tôi thì còn tin ai? Cô không phải Khương An. Tôi mới là Khương An. Không phải, tôi hoa mắt rồi sao? Sao lại có hai khuôn mặt giống nhau như đúc? Hai người giống hệt nhau thế này. Có cảm giác đau. Vậy tôi không nhìn lầm. Cô bị điên sao mà nhéo tôi? Nhưng mà hai người này thật giả lẫn lộn. Người trên đài không phải Khương An. Cô ta chỉ là kẻ giả mạo. Giả sao? Sao có thể như vậy được? Rốt cuộc ai mới là Tiểu Khương tổng thật sự? Ngươi là ai? Là tỷ tỷ. Tỷ ấy vẫn còn sống. Ngươi nói ngươi mới là Khương An. Ngươi có bằng chứng gì không? Triệu Đình Đình, ngươi lại đến đây làm gì? Bài học lần trước vẫn chưa đủ sao? Chỉ là một kẻ giả mạo, có tư cách gì nói chuyện với ta? Mọi người còn nhớ đám cưới thế kỷ trước đó chứ? Đương nhiên là do thủ phủ lão Khương tổng đích thân tổ chức cho con gái. Khương An thân là thiên kim tiểu thư, lại đính hôn với công tử bột Tống Thần. Đây chính là tin tức đầu đến lúc đó. Đó chính là lễ đính hôn xa hoa nhất thế kỷ này. Khương tiểu thư muốn cả thế giới chứng kiến tình yêu của cô ấy. Tôi nhớ ra rồi. Cặp nhẫn đính hôn đó
Lại là nhẫn hoàng gia, thời trung cổ vô giá. Đúng vậy, cặp nhẫn cưới lúc đó trên toàn thế giới chỉ có một cặp duy nhất, là cha cho chúng tôi. Nhẫn nam ở chỗ Tống Thần, còn nhẫn nữ ở đây. Tôi nhớ không nhầm, chính là cặp này. Tôi đã tận mắt chứng kiến. Chiếc nhẫn này không phải là đồ ăn cắp đấy chứ. Bao năm qua, tôi mới lần đầu tháo chiếc nhẫn này ra. Hoa văn của nó khá đặc biệt, dấu vết trên tay tôi đủ để chứng minh. Tôi vẫn luôn đeo nó. Tỷ tỷ, tôi cần thêm một vài bằng chứng thuyết phục hơn. Tôi biết các người không thể xác nhận ai mới là Khương An chân chính. Vậy nên tôi đã chuẩn bị cái này. Đây là cái gì? Đây là báo cáo xét nghiệm ADN với lão Khương tổng. Nhìn cho kỹ, phù hợp với quan hệ cha con ruột thịt. Quả nhiên là tỷ tỷ. Cô mới là Khương An thật. Thần ca ca. Cô còn nhớ được bao nhiêu? Cái gì? Chính là cô đã ra tay với tôi, gây ra tai nạn xe, muốn tôi biến mất khỏi thế giới này, lại còn chỉnh sửa thành khuôn mặt của tôi, cải trang thành bộ dạng của tôi, muốn hoàn toàn chiếm đoạt cuộc đời của tôi. Không, tôi không có. Cô ta lại mất trí nhớ rồi. Cô thật sự khiến tôi quá thất vọng. Cô lại vì gia sản mà không tiếc ra tay tàn độc, khiến tôi mất trí nhớ. Tôi thật sự không có. Chị phải tin tôi. Em bị mất trí nhớ rồi. Đều có chứng cứ xác thực rồi. Cô còn gì để chối cãi? Chúng tôi cần thấy bằng chứng. Nếu không thì hôm nay mọi chuyện xảy ra đều không được tính. Đây là hồ sơ phẫu thuật thẩm mỹ của Khương Lai, và bằng chứng cô ta gây ra tai nạn xe. Xem ra những bằng chứng này rất bất lợi cho cô đấy. Đồ giả mạo. Cái bằng chứng giả của Triệu Đình Đình này làm cũng thật là không chê vào đâu được. Sự thật đã bày ra trước mắt rồi, cô còn muốn chối cãi? Trước khi điều tra rõ chân tướng, ai cũng không được vội vàng kết luận. Khương An đã thành công nhận lại thân phận của mình. Thần ca ca, chúng ta làm anh vui, rồi lấy mạng anh trả thù cho con tôi. Nhiệm vụ hoàn thành rất tốt. Anh sẽ mãi yêu em. Cô không ngờ sẽ có ngày hôm nay chứ? Cô nói xem, nếu sớm biết hôm nay thì lúc trước sao phải làm vậy? Tỷ tỷ, cô không sao chứ? Anh cảm thấy sao? Tôi tin em. Những bằng chứng này nhất định có vấn đề. Tôi sẽ điều tra rõ ràng. Cảm ơn anh. Chỉ cần có anh ở đây, em mới có dũng khí đối mặt với tất cả. Yên tâm, anh sẽ không để em phải chịu uất ức nữa. Kế hoạch tiếp theo này phải dựa vào em rồi. Thần ca ca yên tâm, tất cả đều nằm trong tầm kiểm soát của em. Khương tiểu thư, tôi có vài điều về cô ta muốn nói với cô. Được, cô nói đi. Thật ra người phẫu thuật thẩm mỹ này và kẻ chủ mưu gây ra tai nạn xe hơi là hai người khác nhau. Chính là người luôn ở bên cạnh cô ta, Tống Vũ Hành. Sao có thể như vậy được? Tống Vũ Hành, sao lại là anh ta chứ? Cô không tin sao? Tôi có bằng chứng. Tất cả những điều này đều do Tống Thần điều tra. Anh ấy vẫn luôn âm thầm quan sát nhất cử nhất động của Tống Vũ Hành. Những bằng chứng này có đáng tin cậy không? Tất nhiên là đáng tin cậy. Tất cả đều đã được Tống Thần xác nhận. Đây đều là những bằng chứng không thể chối cãi. Cô thử nghĩ xem, tại sao Tống Vũ Hành lại luôn bênh vực cô ta như vậy? Chính là vì giữa hai người bọn họ có bí mật không thể tiết lộ. Nếu thật sự là bọn họ, tôi nhất định sẽ không tha cho bọn họ. Triệu tiểu thư, cô làm rất tốt. Tiếp theo chúng ta chỉ cần chờ Khương An mắc câu, sau đó thuận nước đẩy thuyền, khiến Tống Vũ Hành thân bại danh liệt. Mọi thứ đều đang diễn ra theo đúng kế hoạch. Khương An đã tin những gì tôi nói. Không bao lâu nữa, cô ta sẽ đi tìm Tống Vũ Hành để đối chất.
Lần này Tống Vũ Hành e rằng khó thoát khỏi kiếp nạn. Chỉ cần kế hoạch diễn ra suôn sẻ, thì tài sản của Khương gia và Tống gia đều là của chúng ta. Kế hoạch thật là hoàn hảo. Tống Vũ Hành, anh rốt cuộc đã làm những gì? Tại sao anh lại sai khiến người phụ nữ đó? Tôi sai khiến người phụ nữ nào? Cô đang nói gì vậy? Anh đừng giả vờ nữa. Triệu Đình Đình đã nói với tôi rồi, là anh sai khiến cô ta phẫu thuật và gây ra tai nạn xe hơi. Cô ta nói gì? Thật là vô lý. Vô lý sao? Vậy những bằng chứng này là sao? Những bằng chứng này là giả mạo. Triệu Đình Đình đang hãm hại tôi. Nhưng mà tại sao cô ta lại hãm hại anh? Điều này rõ ràng là một âm mưu. Triệu Đình Đình và Tống Thần vẫn luôn âm thầm thao túng tất cả mọi chuyện. Mục đích chính là để hãm hại tôi, hòng chiếm đoạt tài sản của Khương gia và Tống gia. Tống Vũ Hành, anh bảo tôi làm sao tin anh được? Triệu Đình Đình nói rất chắc chắn. Thật khó mà không khiến người ta nghi ngờ. Tôi nói lại một lần nữa, bằng chứng này là giả mạo. Triệu Đình Đình và Tống Thần mới là kẻ chủ mưu. Giả mạo? Anh nói là những bằng chứng này đều là giả? Phải, tôi nhất định sẽ tìm ra sự thật, trả lại sự trong sạch cho chúng ta. Chị không tin tôi. Tống Vũ Hành cũng không giúp được tôi. Tôi rốt cuộc phải làm sao bây giờ? Cô không sao chứ? Tôi có thể có chuyện gì chứ? Dù sao cũng đã quen rồi. Yên tâm, tôi nhất định sẽ tìm ra sự thật, bất kể phải trả giá nào. Xem ra kế hoạch của chúng ta đang diễn ra suôn sẻ. Khương An đã bắt đầu nghi ngờ Tống Vũ Hành. Mọi chuyện mới chỉ bắt đầu thôi. Tiếp theo, chúng ta phải tăng cường nỗ lực để Khương An hoàn toàn tin rằng Tống Vũ Hành chính là kẻ chủ mưu. Vậy chúng ta nên làm thế nào? Tiếp theo, chúng ta phải tạo ra thêm nhiều bằng chứng giả, để ngoài việc khiến Khương An hoàn toàn tin tưởng, còn phải khiến Tống Vũ Hành và kẻ giả mạo kia không thể tự chứng minh mình trong sạch. Tôi hiểu rồi, tôi sẽ đi làm ngay. Chẳng lẽ những bằng chứng đó đều là giả sao? Tống Vũ Hành, anh rốt cuộc đang che giấu điều gì? Khương tiểu thư, tôi lại có thêm bằng chứng về Khương Lai, và Tống Vũ Hành muốn cho cô xem. Cô lại muốn nói gì nữa? Những bằng chứng này có thể chứng minh Tống Vũ Hành đứng sau giật dây việc Khương Lai phẫu thuật và gây ra tai nạn xe. Thậm chí còn có thể liên quan đến những hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng hơn. Những bằng chứng này là thật sao? Chắc chắn là thật. Đây đều là do Tống Thần đưa cho tôi. Anh ấy vẫn luôn âm thầm điều tra Tống Vũ Hành. Tôi cần chút thời gian để tiêu hóa những thông tin này. Đương nhiên rồi Khương tiểu thư. Tuy nhiên, cô phải cẩn thận với Tống Vũ Hành. Hắn ta không đơn giản như vẻ bề ngoài đâu. Triệu Đình Đình lại cho tôi xem một số bằng chứng, lần này còn nghiêm trọng hơn. Bằng chứng gì vậy? Có liên quan đến tôi sao? Phải, cô ấy nói những bằng chứng này có thể chứng minh việc em phẫu thuật và gây tai nạn xe hơi là do Tống Vũ Hành xúi giục. Điều này hoàn toàn là bịa đặt. Tôi căn bản không thể nào làm những chuyện này. Tôi biết em sẽ không làm những chuyện này, nhưng những bằng chứng này rất thật. Chị tin em thật sự không làm những chuyện này. Tôi sẽ điều tra rõ ràng. Tiểu An, trông sắc mặt em không được tốt. Em có tâm sự gì sao? Em muốn hỏi anh một chuyện. Được chứ, em cứ hỏi đi. Về Tống Vũ Hành và kẻ giả mạo kia, anh biết được bao nhiêu? Họ sao? Chuyện của họ tôi thật sự không rõ lắm. Sao vậy? Triệu Đình Đình nói với tôi là Tống Vũ Hành xúi giục cô ấy phẫu thuật và gây ra tai nạn xe hơi. Anh nghĩ chuyện này là thật không? Dù thế nào đi nữa, tôi cũng sẽ điều tra rõ sự thật. Nếu thật sự là do Tống Vũ Hành làm, tôi nhất định sẽ không bỏ qua cho hắn. Tôi hiểu rồi Tiểu An. Có gì cần giúp, tôi nhất định sẽ giúp. Tôi đi rót cho em cốc nước.
Chẳng lẽ những bằng chứng này đều là thật sao? Nhưng tôi luôn cảm thấy có gì đó không đúng. Những bằng chứng này đều là giả mạo. Alo, đi điều tra giúp tôi một việc. Khương tiểu thư, sau khi giám định, những bằng chứng này đều là giả mạo. Quả nhiên, Triệu Đinh Đinh, Tống Thần, báo cáo kiểm định, các người dám làm giả bằng chứng, hãm hại muội muội tôi sao? Khương tiểu thư, bây giờ cô đã có kết quả giám định này, có thể vạch trần lời nói dối của bọn họ rồi. Tôi sẽ làm. Cảm ơn sự giúp đỡ của anh. Triệu Đinh Đinh, Tống Thần, chuyện các người ngụy tạo bằng chứng tôi đã biết rồi. Cô đang nói gì vậy? Tôi không hiểu gì cả. Tiểu An, có phải cô hiểu lầm gì rồi không? Làm sao chúng tôi có thể làm giả bằng chứng được chứ? Đây là kết quả giám định do cơ quan giám định chuyên nghiệp đưa ra, chứng minh bằng chứng mà các người đưa cho tôi đều là giả mạo. Sao có thể như vậy được? Tuy nhiên, chỉ dựa vào báo cáo kiểm tra này, cô nghĩ có thể chứng minh được gì? Tôi chắc chắn sẽ không chỉ dựa vào nó mà đưa ra kết luận. Tôi sẽ tiếp tục điều tra, tìm ra sự thật. Khương tiểu thư, cô nghe tôi giải thích. Đừng giải thích nữa. Triệu Đinh Đinh, Tống Thần, hành vi của các người đã chọc giận tôi hoàn toàn rồi. Tôi sẽ khiến các người phải trả giá. Cô đến làm gì? Chúng ta bây giờ đã không còn quan hệ gì nữa rồi. Chúng ta đã từng là đã từng. Chúng ta đã kết thúc rồi. Đừng nói những lời vô nghĩa này nữa. Nhưng tôi đã phát hiện ra tình hình mới liên quan đến Khương Lai. Cô ta có thể sẽ đe dọa đến anh. Khương Lai, cô ta lại làm sao nữa? Tôi phát hiện cô ta có liên quan đến vụ tai nạn xe. Cô ta có thể nắm giữ một số bằng chứng quan trọng. Cô chắc chắn chứ? Chắc chắn 100%. Vì vậy chúng ta phải cẩn thận ứng phó. Chuyện này tôi sẽ suy nghĩ kỹ. Cô hãy về trước đi. Có tin tức gì tôi sẽ báo cho cô. Tống Thần, anh đã vì lợi ích mà bỏ rơi tôi, thì đừng trách tôi không khách khí với anh. Là tôi có chuyện quan trọng muốn nói. Tống tổng, đây là đoạn camera ngày Khương An gặp tai nạn. Anh xem đây. Cái con tiện nhân này, cô ta dám làm như vậy sao? Chúng ta phải nhanh chóng hành động, nếu không hậu quả sẽ khôn lường. Nói đúng lắm. Tôi sẽ sắp xếp người xử lý chuyện này. Cô làm rất tốt. Tôi đã ghi nhớ. Được phục vụ Thần ca ca là vinh hạnh lớn nhất của tôi. Tống Thần đã tin những gì tôi nói. Hắn ta sẽ sớm ra tay với Khương An thôi. Tốt nhất cô đừng đắc ý vênh váo. Đừng quên thân phận của cô. Thân phận? Tôi bây giờ chính là trợ thủ đắc lực của Tống Thần. Ai còn dám coi thường tôi chứ? Đừng quên, cô đã làm thế nào để có được ngày hôm nay. Cẩn thận đừng chơi với lửa, có ngày bị bỏng. Yên tâm đi, tôi tự biết lượng sức mình. Đợi Tống Thần giải quyết xong Khương An, tôi sẽ lợi dụng hắn ta để nắm hoàn toàn quyền lực của công ty. Thật ngây thơ. Tống Thần là người mà cô có thể dễ dàng khống chế sao? Thôi được rồi, đừng nói mấy lời nhàm chán nữa. Tôi tự có tính toán của riêng mình. Chỉ cần tìm được những tài liệu này, tôi sẽ có thể hủy diệt hoàn toàn Khương An. Triệu Đinh Đinh, cô đến đây làm gì? Tôi chỉ đến tìm đồ thôi. Tìm đồ? Tôi thấy cô đến tìm đường súng mổ thì có. Khương An, đừng ép tôi. Tôi đang nắm giữ điểm yếu của cô đấy. Điểm yếu? Cô nghĩ tôi sẽ sợ cô sao? Tôi sẽ giao cô cho cơ quan chức năng để pháp luật trừng trị cô. Không, cô không thể làm vậy.
Tống Thần sẽ đến cứu tôi. Tống Thần. Hắn ta bây giờ còn lo chưa xong thân mình nữa là. Triệu Đình Đình, cô bị tình nghi ăn cắp bí mật thương mại và xâm nhập trái phép nhà riêng của người khác. Bây giờ mời cô hợp tác điều tra với chúng tôi. Nhân viên chấp pháp, tôi bị oan. Tôi bị hãm hại. Hãm hại? Vậy cô nói xem, ai hãm hại cô? Là Khương An. Cô ta muốn hãm hại tôi nên cố tình giăng bẫy này. Khương An, chúng tôi hiện có đủ bằng chứng cô đã vào thư phòng Khương gia và định ăn cắp tài liệu. Vậy cô có bằng chứng gì chứng minh cô vô tội không? Tôi không có. Nhưng tôi đảm bảo tôi nhất định sẽ tìm được bằng chứng. Trước khi cô tìm được bằng chứng, cô không thể rời khỏi đây. Anh là cảnh sát, tôi là bạn của Triệu Đình Đình. Tôi có vài lời muốn nói với cô ấy. Bạn? Cô ấy hiện đang bị thẩm vấn. Mời anh rời khỏi đây. Cảnh sát, chỉ vài lời thôi mà. Anh tạo điều kiện một chút được không? Đình Đình, cô sao rồi? Họ không làm gì cô chứ? Thần, em sợ lắm. Họ nói em ăn cắp bí mật thương mại và còn muốn giam em lại. Anh nhất định sẽ cứu em ra. Anh đã sắp xếp xong rồi, em sẽ sớm được rời khỏi đây thôi. Thần, cảm ơn anh. Em biết anh sẽ không bỏ rơi em mà. Nhưng em phải nói cho anh biết, rốt cuộc em đã làm gì? Tại sao em lại bị đưa đến đây? Em chỉ muốn lấy một số tài liệu của Khương An để uy hiếp cô ta. Em thật sự không biết mọi chuyện lại thành ra thế này. Đồ ngốc này, sao em lại làm chuyện như vậy chứ? Em có biết em đã phạm pháp rồi không? Thần, em sai rồi. Lần sau em sẽ không làm vậy nữa. Anh cứu em với. Từ giờ trở đi, mọi chuyện đều phải nghe theo anh. Nhất định sẽ nghe anh. Ở đây hẳn là an toàn rồi. Chúng ta trốn ở đây một lát. Thần ca ca, cảm ơn huynh. Ngươi hiểu lầm rồi, ta chỉ sợ ngươi liên lụy đến ta. Tống Thần, ngươi nghĩ ngươi chạy thoát được sao? Sao cô lại tìm được đến đây? Ngươi nghĩ kế hoạch của ngươi hoàn mỹ lắm sao? Nhưng lại không ngờ tới, tất cả đều nằm trong tầm kiểm soát của ta. Ngươi. Đình Đình, muội đi trước đi. Ta cản bọn chúng lại, nhưng mà không nhưng nhị gì cả, đi mau. Lên cho ta. Tống Thần, nữ nhân của ngươi đã chạy rồi. Ngươi còn định chống cự đến cùng sao? Cho dù chỉ còn một mình ta cũng sẽ không để ngươi được tọa nguyện. Tống Thần, còn nhớ hài tử của chúng ta không? Hài tử, nó vẫn luôn nhìn ta từ trên trời. Ta phải báo thù cho đứa trẻ đó. Tiểu Lai, chúng ta cuối cùng cũng làm được rồi. Những kẻ đã làm hại chúng ta đều đã phải chịu sự trừng phạt thích đáng. Tỷ tỷ, muội chưa bao giờ nghĩ tới sẽ có khoảnh khắc này. Chúng ta cuối cùng đã báo thù rồi. Thưa các đồng nghiệp, trải qua khoảng thời gian nỗ lực vừa qua, công ty của chúng ta đã hoàn toàn đổi mới. Tiếp theo, chúng ta sẽ cùng nhau tiến bước, cùng nhau tạo nên một tương lai rực rỡ hơn. Tôi tin rằng, với sự nỗ lực chung của mọi người, chúng ta nhất định sẽ đạt được mục tiêu. Hãy vì ngày mai của công ty cùng nhau cố gắng. Tỷ có biết không? Mỗi lần nghĩ đến việc tỷ bị hại, trái tim muội như bị xé nát vậy.
Nhưng giờ đây, muội cuối cùng cũng có thể buông bỏ một số gánh nặng rồi. Muội, ta biết rồi. Những tháng gần đây, muội đã hy sinh quá nhiều. Tiểu Lai, cạn ly vì sự hợp tác thành công của chúng ta. Cụng ly. Nhưng mà em càng muốn cạn ly vì tình yêu của chúng ta hơn. Em nói đúng. Cạn ly vì tình yêu của chúng ta. Tình yêu của chúng ta bắt nguồn từ khế ước. Nhưng giờ đây, tình yêu anh dành cho em đã hoàn toàn vượt qua phạm vi của khế ước. Thật sao? Vũ Hành, Tiểu Lai, anh yêu em. Không chỉ bởi vì em là bạn gái của anh, mà quan trọng hơn là vì em là em. Tiểu Lai, em xem xuân ý rạt rào này. Anh hy vọng tình yêu của chúng ta cũng có thể giống như ánh nắng ấm áp của mùa xuân này. Vâng, Vũ Hành. Em thật sự không ngờ tới khế ước của chúng ta lại có thể đi đến bước này. Tiểu Lai, điều anh muốn nói với em là dù sau này có chuyện gì xảy ra, anh cũng sẽ luôn ở bên cạnh em, bảo vệ em, yêu em. Vũ Hành, em cũng sẽ như vậy. Chúng ta cùng nhau hướng tới tương lai, cùng nhau kiến tạo cuộc sống hạnh phúc thuộc về chúng ta.